Muốn thành công phải học được 6 chữ chịu. 1. Chịu khó. 2. Chịu đựng. 3. Chịu khổ. 4. Chịu cô đơn. 5. Chịu thất bại. 6. Chịu áp lực. Nếu muốn thành công bạn phải học được cách làm những việc mà người khác không làm và đừng bao giờ than phiền. Người đang nỗ lực thường rất cô đơn, nhưng đổi lại thành quả lại vô cùng xứng đáng. Hãy nhớ rằng công sức bạn bỏ ra bao nhiêu, chắc chắn sẽ nhận lại được bấy nhiêu. Đừng bao giờ nghĩ đến việc bỏ cuộc.